mực nước rút nhanh quá. Ngôi nhà của mình đã sẵn cạn. Bây giờ mình sẽ phải đẩy ngôi nhà này ra ngoài một chút. Chiếc cầu này bị ngắn quá. Đâu ở sữa. Mấy chú chim này đã hết cám rồi. Giờ mình sẽ phải chăn tiếp. Mấy chậu hoa này bắt đầu cũng đã ra nụ rồi. Rồi mình sẽ phải đi kiểm tra xem có mắc con cá nào vào câu không. Sữa ở nhà, trong nhà nha. Chị đi thăm câu.
Giang câu kiểu này cũng hiệu quả phết. Nước cạn cho nên là cá có nhiều loại cá như này.
cá này cũng không được nhiều cho lắm. Mình cũng chưa đủ để đem ra ngoài làng bán. Chắc là mình sẽ phải làm một chiếc chuồng cá vào đây để mình dự trữ cá. Chắc là mình sẽ phải làm chiếc chuồng cá vào vị trí này để dự trữ cá. Mỗi lần mình đi đánh về mình sẽ thả nó vào đây. Giờ mình sẽ phải đo đạc cái vị trí này để xem kích thước chuồng cá là bao nhiêu. Rồi tiện thể mình sẽ nối luôn phần cốn ở phía đằng trước này cho nó rộng. Không bây giờ càng ngày nước càng rút rồi.
Chắc giờ mình sẽ làm tạm chiếc cầu để đi lại. Giờ mình sẽ phải đi làm chuồng cá trước đã. Thả một con cá mình vừa mới bắt được về.
chuồng cá đã xong rồi. Giờ mình sẽ đem những chú cá sáng nay mình giăng câu được, mình sẽ thả vào chiếc chuồng mới này.